Khi mà nói đến những cái thành tích tốt nhất của bóng đá Đông Nam Á thì nhiều người sẽ nghĩ đến những lần vào sâu ở Asian Cup hoặc là vòng loại World Cup. Nhưng có một sự thật rất đặc biệt mà không phải ai cũng biết. Trong gần một thế kỷ tồn tại của World Cup, Đông Nam Á mới chỉ có đúng một đại diện từng góp mặt ở ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh. Đó là Indonesia. Chính xác hơn đó là đội bóng mang tên Đông Ấn Hà Lan tham dự World Cup năm 1938. Điều đáng nói là khi ấy, Indonesia thậm chí còn chưa phải là một quốc gia, họ vẫn là thuộc địa của Hà Lan. Vậy mà, chính đội bóng thuộc địa ấy lại làm được điều mà đến tận ngày nay chưa đội tuyển Đông Nam Á nào có thể lặp lại và chính Indonesia cũng chưa thể lặp lại. Sự thật là như thế nào? Vì đây là Hải Thanh Story nên chúng ta vẫn sẽ đề cập đến câu chuyện về địa lý và dân số. Khi World Cup 1938 diễn ra, Indonesia được gọi là Đông Ấn Hà Lan. Đây là thuộc địa lớn nhất và quan trọng nhất của Hà Lan tại châu Á. Lãnh thổ của Đông Ấn Hà Lan gần như tương đương với Indonesia hiện đại với diện tích khoảng 1,9 triệu km vuông. Con số này lớn hơn diện tích của Pháp, Đức, Anh và Hà Lan cộng lại, trải dài hơn 5.000 km từ đông sang tây. Đông Ấn Hà Lan bao gồm hàng nghìn hòn đảo lớn nhỏ, trong đó nổi tiếng nhất là Java, Sumatra, Borneo, Sulawesi và Papua. Dân số của Đông Ấn Hà Lan thời điểm đó ước tính khoảng 70 triệu người. Con số này thì rất nhỏ so với dân số của Indonesia ngày nay, nhưng là rất đông so với thời bấy giờ. Riêng dân số của Indonesia ngày nay đã hơn 270 triệu người từ lâu rồi. Và để dễ hình dung, dân số Việt Nam ở cái thời điểm Đông Ấn Hà Lan có 70 triệu người thì chúng ta là khoảng 20 triệu người. Điều đó có nghĩa Đông Ấn Hà Lan là một trong những vùng lãnh thổ đông dân nhất thế giới thời bấy giờ. Riêng đảo Java đã có hơn 40 triệu dân, trở thành một trong những khu vực đông dân nhất ở trên hành tinh. Không chỉ đông dân, Đông Ấn Hà Lan còn cực kỳ giàu có về tài nguyên. Từ thế kỷ 19, nơi đây đã trở thành nguồn cung cấp cao su, cà phê, chè, đường, thuốc lá và cả dầu mỏ cho Hà Lan. Nhiều nhà sử học từng gọi Đông Ấn Hà Lan là viên ngọc quý của đế quốc Hà Lan. Các tập đoàn dầu khí lớn của châu Âu khai thác dầu tại Sumatra và Borneo từ rất sớm. Những đồn điền trải dài hàng chục nghìn hecta liên tục sản xuất nông sản để xuất khẩu sang châu Âu. Tuy nhiên, sự giàu có đó chủ yếu thuộc về chính quyền thực dân và giới doanh nhân Hà Lan. Phần lớn người dân bản địa vẫn sống trong điều kiện không mấy khá giả. Đây cũng là điều thường thấy ở các thuộc địa thời bấy giờ. Thế thì bóng đá thì sao? Bóng đá xuất hiện tại Đông Ấn Hà Lan từ cuối thế kỷ 19 cùng với công chức, thương nhân và binh lính Hà Lan. Ban đầu đây là môn thể thao dành riêng cho người châu Âu sống tại thuộc địa. Họ lập các câu lạc bộ riêng, tổ chức các trận đấu riêng và xem bóng đá như một thú vui cuối tuần. Tuy nhiên theo thời gian, người bản địa bắt đầu làm quen với môn thể thao này. Những thanh niên Indonesia nhanh chóng bị cuốn hút bởi quả bóng tròn. Không cần quá nhiều dụng cụ hay sân bãi phức tạp, bóng đá phù hợp với điều kiện của các thành phố đang phát triển. Và sau vài thập kỷ, bóng đá trở thành môn thể thao phổ biến nhất tại Đông Ấn Hà Lan. Dù vậy thì cái trình độ bóng đá khi ấy còn rất sơ khai. Làm gì có học viện, làm gì có huấn luyện viên hiện đại, làm gì có giáo án thể lực các thứ. Hầu hết cầu thủ đều là nghiệp dư. Ban ngày đi làm công chức, giáo viên, nhân viên văn phòng hoặc bác sĩ. Buổi chiều mới luyện tập và thi đấu. Nếu so với các đội tuyển châu Âu đã có nền bóng đá chuyên nghiệp từ lâu thì khoảng cách là xa vời vợi. Thế nhưng họ vẫn giành vé tham dự World Cup, cụ thể là World Cup 1938. Ngày nay, để giành vé dự World Cup, một đội tuyển phải vượt qua rất nhiều vòng loại căng thẳng. Nhưng hành trình của Đông Ấn Hà Lan đến World Cup 1938 lại đặc biệt đến mức khó tin. Khi FIFA tổ chức vòng loại khu vực châu Á, đối thủ của Đông Ấn Hà Lan là Nhật Bản. Tuy nhiên đúng vào thời điểm đó, chiến tranh Trung Nhật bùng nổ, thế là Nhật Bản lại rút lui. Điều này giúp Đông Ấn Hà Lan gần như được trao tấm vé dự World Cup mà không cần thi đấu. FIFA mới thấy cái việc một đội vào World Cup mà chưa đá trận nào thì hình như là không hợp lý, nên cố gắng sắp xếp một trận giao hữu, cụ thể đây là giao hữu với đội tuyển Mỹ. Tuy nhiên phía Mỹ lại không tham gia. Kết quả là Đông Ấn Hà Lan chính thức giành quyền tới Pháp dự World Cup mà không chơi bất kỳ một trận vòng loại nào. Đây có lẽ là một trong những trường hợp đặc biệt nhất lịch sử giải đấu. Trong cái thời đại bây giờ, chuyện một đội tuyển vào World Cup theo cách như vậy chắc chắn là không thể xảy ra. Đặt chân đến Pháp thì ai cũng biết rằng Đông Ấn Hà Lan gần như là đội bóng yếu nhất giải. Các cầu thủ của họ có thể hình nhỏ bé hơn rất nhiều so với các đội tuyển châu Âu. Nhiều tài liệu cho biết cân nặng trung bình của đội chỉ khoảng 55 cân, trong khi đó các cầu thủ châu Âu thường nặng trên 70 cân. Khoảng cách về thể lực là rất rõ ràng, thể chất cũng rất rõ ràng. Không chỉ vậy, phần lớn cầu thủ Đông Ấn Hà Lan đều là dân nghiệp dư, thiếu kinh nghiệm thi đấu trong nước chứ đừng nói là thi đấu quốc tế. Cũng chẳng có kiến thức chiến thuật và gần như chưa từng đối đầu với các đội bóng mạnh nhất trên thế giới. Người nổi tiếng nhất của đội đó là đội trưởng Atmanawi.
Điều khiến ông trở nên đặc biệt không nằm ở số bàn thắng hay danh hiệu mà nằm ở nghề nghiệp của ông này. Ông này là một bác sĩ y khoa. Trong thời đại ngày nay thì làm gì có chuyện ấy, làm gì có chuyện một người vừa làm việc tại bệnh viện, vừa đeo băng đội trưởng dẫn dắt đội tuyển quốc gia tại World Cup. Nhưng vào những năm 1930, bóng đá vẫn chưa hoàn toàn chuyên nghiệp, nhiều cầu thủ phải làm nghề khác để mà kiếm sống. Vì vậy hình ảnh một vị bác sĩ hình như là còn đeo kính dẫn dắt đội tuyển Đông Ấn Hà Lan bước ra sân tại World Cup trở thành một trong những câu chuyện độc đáo nhất lịch sử giải đấu. Thêm nữa thì ông đội trưởng bác sĩ này không phải là trường hợp cá biệt trong đội hình của Đông Ấn Hà Lan. Tuyển Đông Ấn Hà Lan năm 1938 là tập hợp của những cầu thủ đến từ nhiều cộng đồng khác nhau trong thuộc địa rộng lớn của Hà Lan. Người thì thuộc sắc tộc Java, sắc tộc đông dân nhất Indonesia. Người thì đến từ những cái cộng đồng khác nổi tiếng yêu thích bóng đá. Có những cầu thủ gốc Hoa sinh ra lớn lên tại Đông Nam Á. Bên cạnh đó còn có một số cầu thủ gốc Hà Lan đang sinh sống làm việc tại thuộc địa. Điều này phản ánh rất rõ cấu trúc xã hội của Đông Ấn Hà Lan thời bấy giờ, nơi có hàng chục dân tộc, ngôn ngữ và cộng đồng cùng tồn tại dưới sự cai trị của thực dân Hà Lan. Có thể nói đây là một kỳ World Cup rất đặc biệt. Ở World Cup năm 1938 thì sử dụng thể thức loại trực tiếp ngay từ vòng đầu tiên. Điều đó đồng nghĩa với việc không có cơ hội để sửa sai. Thắng thì đi tiếp, thua thì xách vali về nước luôn. Lá thăm đã đưa Đông Ấn Hà Lan gặp Hungary, một trong những đội bóng mạnh nhất thế giới thời điểm đó. Trận đấu diễn ra tại thành phố Reims của nước Pháp trước khoảng 10.000 khán giả. Khi các cầu thủ Đông Ấn Hà Lan bước ra sân với bộ áo màu cam quen thuộc, nhiều người thậm chí còn nhầm đó là đội tuyển Hà Lan. Sự chênh lệch trình độ nhanh chóng được thể hiện trên sân. Chỉ sau 13 phút, Hungary đã mở tỷ số. Tiếp đó bàn thắng thứ 2, bàn thắng thứ 3, thứ 4, thứ 5 và cuối cùng là 6-0. Đây là thất bại nặng nề nhưng hoàn toàn dễ hiểu, bởi Hungary sau đó tiếp tục đánh bại chủ nhà Pháp ở tứ kết, thắng Brazil và chỉ chịu thua Italia trong trận chung kết. Nói cách khác, Đông Ấn Hà Lan đã gặp ngay đội Á quân thế giới. Sau thất bại trước Hungary, hành trình World Cup của Đông Ấn Hà Lan đã kết thúc luôn và ngay. Thực tế thì họ đã tạo ra một kỷ lục rất đặc biệt. Đó gần như là đội tuyển duy nhất trong lịch sử World Cup bị loại chỉ sau đúng một trận đấu. Từ sau năm 1938, World Cup đã dần thay đổi thể thức. Các đội được thi đấu vòng bảng trước khi bước vào vòng loại trực tiếp. Điều đó khiến mọi đội tuyển đều có ít nhất 3 trận đấu. Có thua thì cũng thua 3 trận chứ không phải là thua một trận. Vì vậy, kỷ lục của Đông Ấn Hà Lan gần như không thể bị phá vỡ trong tương lai. Thế nên nói, Đông Ấn Hà Lan, tiền thân của Indonesia từng dự World Cup mà cứ lấy cái tiêu chuẩn của World Cup hiện đại thì nó không tương xứng cho lắm. Gần một thế kỷ rồi, Đông Nam Á chưa thể trở lại với World Cup. Thái Lan đã tiến gần đến những vòng loại cuối cùng. Việt Nam cũng từng vào vòng loại cuối cùng World Cup 2022 khu vực châu Á. Indonesia hiện nay cũng đang phát triển mạnh mẽ nhờ chương trình nhập tịch cầu thủ gốc Hà Lan. Nhưng tấm vé dự World Cup vẫn là một thử thách quá lớn, bởi vì cái khoảng cách trình độ với các cường quốc bóng đá châu Á như là Nhật, Hàn, Iran, Ả Rập Xê Út hay là Úc, một thành viên Liên đoàn bóng đá châu Á là rất xa. Những quốc gia này có nền bóng đá chuyên nghiệp hơn, đào tạo trẻ tốt hơn, nhiều tiền hơn. Chính vì thế, dù World Cup đã mở rộng lên 48 đội thì Việt Nam, Thái Lan hay là Indonesia vẫn chỉ là khán giả. Gần một thế kỷ trôi qua kể từ ngày Đông Ấn Hà Lan bước ra sân tại Reims nước Pháp, thế giới thay đổi rất nhiều. Indonesia giờ đây đã là quốc gia khoảng hơn 280 triệu dân, mấy năm trước là hơn 270 triệu dân, là nền kinh tế lớn nhất Đông Nam Á và là một trong những thị trường bóng đá sôi động cũng bậc nhất trên hành tinh. Nhưng thành tích dự World Cup 1938 vẫn là cột mốc duy nhất của khu vực. Biết đâu đó trong tương lai không xa, Indonesia, Việt Nam hay Thái Lan sẽ viết một câu chuyện dang dở dự World Cup nhưng mà đá đầy đủ các trận vòng loại chứ không phải tự nhiên được dự World Cup. Bạn nghĩ rằng trong tương lai đâu là đội tuyển đầu tiên của Đông Nam Á sẽ tham dự World Cup? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu mà thấy thú vị thì bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.